随着远古遗迹封印的解除，各路强者争焚炎谷唐镇率人前来声援，让天妖皇族乃微小毒虫汇聚而成。萧炎及时是力敌的两方势力带来怎样的变化？Lúc này, đứng trước sức mạnh của khôi lỗi cấp bậc bán thánh, Tiêu Viêm cùng đồng đội phối hợp vẫn vô cùng ăn ý. Chớp mắt, chỉ thấy Tiêu Viêm gầm lên. Ngay sau đó, theo bàn tay anh ấy khẽ động, từ trong vòng xoáy không gian, một đầu cự long đã liền phóng ra. Mang theo tiếng gầm chói tai với lực lượng mạnh mẽ, nó liền lao tới hướng về phía khôi lỗi bán thánh kia mà công kích. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, đầu cự long liền tan biến. Thế nhưng chớp mắt sau, chỉ thấy khôi lỗi bán thánh đã vung tay. Nhất thời, một quả cầu liền sáng lên, sau đó trong không gian hư vô kia lập tức xuất hiện một vòng xoáy không gian. Từ bên trong đó, một con rồng vàng rực giống hệt như Tiêu Viêm đã liền bay ra rồi lao thẳng về phía anh ấy mà công kích. Ngay lập tức, Tiêu Viêm phải vung tay rồi vận toàn lực chống lại một đòn đó. Ầm một tiếng, chỉ thấy Tiêu Viêm chật vật lui về phía sau. Đồng thời vào lúc ấy, bên cạnh Tiêu Viêm, đồng đội cũng lập tức ra tay, từng đòn công kích nối tiếp nhau hướng về phía khôi lỗi. Chỉ tích tắc, vậy mà đã có hàng chục đạo công kích đồng thời phóng ra. Khoảnh khắc va chạm, từng tiếng ầm ầm nổ vang khắp nơi này. Thế nhưng, như vậy vẫn là chưa đủ để đánh bại được khôi lỗi kia. Chớp mắt sau, lấy hư ảnh khôi lỗi kia làm trung tâm, từng đạo ánh sáng lóe lên. Tức thì, từng đòn công kích giống y hệt khi nãy họ phóng ra đã bay về phía từng người và công kích vô cùng quyết liệt. Chịu một đòn y hệt mà mình vừa tung ra, mọi người đỡ lại nó cũng thấm mệt, tất cả bị hất văng ngược về phía sau, trên miệng thổ huyết. Đồng thời vào lúc đó, Hồn Ngọc cùng đám người hồn tộc cũng đang cùng với khôi lỗi bán thánh kia giao chiến vô cùng ác liệt. Nhất thời, ở trong không gian quỷ dị kia, từng sợi xích đã liền phóng về phía khôi lỗi bán thánh và công kích cực kỳ mạnh mẽ. Thế nhưng, cũng giống như bên kia, khôi lỗi bên này cũng ngay lập tức mở ra từng khe hở hư không, hàng loạt mũi đao gắn trên xích sắt đã liền phóng ra. Chỉ trong tích tắc, khi lưỡi đao kia đánh trúng, rất nhiều người của hồn tộc đã bỏ mạng mà không hiểu lý do vì sao. Đến đây, Hồn Ngọc không chậm trễ, hắn ta lập tức huyễn hóa, thủ ấn giữa mi tâm đại diện cho huyết mạch cũng liền giáng lên. Sau đó, một đòn vô cùng mạnh mẽ tung ra, chỉ trong chớp mắt đã liêm phóng về phía thân ảnh bán thánh ở ngay trước mắt. Giờ khắc đó, chỉ thấy từng tiếng nổ ầm vang, kinh khí tung bay tứ tán. Khi kinh khí qua đi, một đòn y hệt của khôi lỗi đã liền đánh về phía Hồn Ngọc. Uỳnh một tiếng, bị đòn phản chấn Hồn Ngọc lập tức bị hất bay, đến khi đứng vững thân mình, trong mắt hắn liền lộ ra vẻ kinh ngạc. Đồng thời vào lúc đó, ở trong một không gian khác, Cửu Phượng cùng đám người Phượng Thanh Nhi cũng đang gặp phải khó khăn. Khi trước mắt bọn họ, không gian bây giờ chỉ còn lại hai màu đen trắng, khiến đám người kia hoảng loạn. Trong không gian ấy, từng tiếng phượng hót rồng ngâm vang lên, từng hư ảnh đen trắng chớp mắt đã phóng đến người bọn họ và công kích. Bây giờ, đám người Cửu Phượng đã loạn, bọn họ cũng không biết phải làm thế nào trước tình huống bị vây hãm bởi một khôi lỗi bán thánh. Thế nhưng, thê thảm nhất vẫn là đám người còn lại, lấy lực lượng đông đảo, bọn họ vây công hai khôi lỗi bán thánh. Đáng tiếc, bọn họ phối hợp lại chẳng ăn ý chút nào, chỉ trong nháy mắt, khi hai khôi lỗi bán thánh công kích, lập tức có người phải bỏ mạng. Cứ như vậy, cuộc chiến không khoan nhượng giữa hàng trăm người cùng 5 khối khôi lỗi diễn ra vô cùng quyết liệt. Đến bây giờ, sau một hồi chiến đấu, Tiêu Viêm mới nhận ra khôi lỗi bán thánh kia có thể sao chép lại toàn bộ công pháp. Thế nhưng, anh ấy chắc chắn khôi lỗi kia không thể sao chép được kim cang lưu ly thân của mình, đây chính là cơ hội để giành chiến thắng. Nghĩ là làm, hai mắt Tiêu Viêm sáng lên, ngay sau đó, hư ảnh khổng lồ vàng rực xuất hiện, đứng sừng sững giữa hư không. Giờ khắc đó, toàn thân hư ảnh kia đã bộc phát ra một lực lượng hết sức kinh người, kinh khí không ngừng khuếch tán ra xung quanh. Cuối cùng, gầm lên một tiếng, hư ảnh khổng lồ kia vung tay lên, một quyền ngưng tụ lực lượng khủng bố bạo phát. Ngay sau đó, Tiêu Viêm liền mạnh mẽ đánh thẳng về phía khôi lỗi bán thánh. Thấy vậy phía bên kia, khôi lỗi lập tức dùng ra một màn chắn bảo vệ. Chớp mắt, một bức tường đã liền được dựng ra giữa hư không. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, khôi lỗi bán thánh lập tức bị chấn bay. Đồng thời, bên cạnh Huân Nhi cùng Cổ Thanh Dương cũng đồng thời ra tay. Theo bàn tay hai người kết ấn, một chiêu đại tịch diệt chỉ chất chồng tung ra. Trên bầu trời, Thải Lân, Tiểu Y Tiêm và Thanh Lân cũng nhanh chóng hội tụ ra một đạo lôi trụ màu sắc rực rỡ, hướng phía đầu khôi lỗi đánh tới. Mọi người cơ hồ phối hợp với nhau cực kỳ ăn ý, ra tay chớp nhoáng, từng đạo công kích khủng bố như cùng một lúc đánh vào đầu khôi lỗi bán thánh. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bùm một tiếng, rung động kinh người ầm ầm bạo phát tỏa ra khắp nơi này, trên người khôi lỗi liền xuất hiện từng vết rạn nứt. Để rồi cuối cùng, trước sự khủng bố của toàn bộ mọi người, khôi lỗi đã nổ tung giữa không trung, tạo nên chấn động kịch liệt. Nhìn đạo thân ảnh đó biến mất, mọi người mới dừng lại và thở phào nhẹ nhõm. Đến đây, Tiêu Viêm liền nhìn mọi người nói: "Tất cả mau chóng khôi phục thân thế, ta sẽ hộ pháp." Nghe vậy, tất cả đều nhanh chóng nuốt đan dược vào, rồi khoanh chân ngồi xuống điều tức thương thế trong cơ thể. Còn Huân Nhi, nàng tiến đến bên cạnh Tiêu Viêm, đôi mắt nhìn về phía những trận chiến khác rồi nhẹ giọng nói: "Tiêu Viêm ca ca, chúng ta không cần ra tay sao?" "Không cần, chúng ta cứ tự lo cho mình đi đã. Bồ đề cổ thụ này còn cổ quái hơn so với dự đoán của ta, xem ra lần này phải thật cẩn thận." Lời anh ấy vừa dứt thì phía xa, một tiếng động trầm thấp đột ngột vang lên, quả nhiên đó là tiếng rít gào tới từ một quyền của Hồn Ngọc.
Chỉ một chiêu toàn lực, Hồn Ngọc đã kết liễu được một con khôi lỗi bán thánh, quả là không thể xem thường hắn. Đánh xong một quyền này, Hồn Ngọc hít một hơi thật sâu rồi ngẩng đầu nhìn về phía Tiêu Viêm cười nhẹ một cái, sau đó ánh mắt lại hướng về phía cổ thụ. Sau đám người Hồn Ngọc chừng 10 phút, vòng chiến bên Thiên Yêu Hoàng tộc cũng kết thúc. Tuy nhiên, vì để tiêu diệt khôi lỗi bán thánh, đã có 3 tên bỏ mạng. Vài phút sau ở xung quanh, vòng chiến cuối cùng kia rốt cuộc cũng kết thúc, khôi lỗi bán thánh thứ 5 cuối cùng đã nằm xuống. Đến đây, ánh mắt của Tiêu Viêm cùng chuyển hướng về phía Bồ Đề cổ thụ nói: tiếp theo nhất định sẽ còn nguy hiểm hơn rất nhiều, nếu thực lực còn chưa đạt tới lục tinh đấu tôn thì tốt nhất hãy ở lại đây, không nên đi tiếp nữa. Lời anh ấy vừa dứt, một vị trưởng lão Hoa Tông liền lên tiếng nói: tông chủ, chúng ta sẽ ở đây cùng yên nhiên, ngài hãy tiến vào cùng thiếu các chủ đi. Nghe thế, Vân Vận khẽ gật đầu đáp: vậy các ngươi phải cẩn thận một chút. Lời nàng vừa dứt thì ở bên cạnh, Tiêu Viêm đã đưa mắt nhìn thân cây to lớn của Bồ Đề cổ thụ rồi nói: Bồ Đề tâm ở trong đó, chúng ta đi thôi. Lời anh ấy vừa dứt, thân hình như tia chớp cũng lập tức phóng về phía Bồ Đề cổ thụ. Phía xa, thấy mấy người Tiêu Viêm muốn nhân cơ hội tiến vào đầu tiên, Hồn Ngọc và Cửu Phượng đều không kiềm nổi nữa. Bất chấp việc thương thế còn chưa khôi phục hoàn toàn, cả hai liền dẫn người tiến về phía cái cây khổng lồ kia. Khi mọi người đến gần gốc của Bồ Đề cổ thụ thì trên thân cây cao đến 100 trượng kia đột nhiên bộc phát ra quang hoa rực rỡ, bao trùm rồi lập tức hút mọi người vào trong, chớp mắt tất cả đã liền biến mất. Thoáng vài giây sau, chỉ thấy Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại một nơi u ám, xung quanh không có lấy một bóng hình nào, trước mặt anh ấy chỉ là một cái cây đen xì nằm trơ trụi mà thôi. Thế nhưng khi Tiêu Viêm nhìn vào cái cây đó, đột nhiên anh ấy bị lạc vào trong ảo cảnh. Đầu tiên là bản thân mình xuất hiện tại cổ vực Mạn Hoang, tiếp đến là chiến đấu với thú triều bằng lực lượng đấu thánh, cảnh tượng ấy làm Tiêu Viêm vui sướng. Tuy nhiên, khi một luồng ánh sáng lóe lên, nó liền khiến Tiêu Viêm trở về với thực tại. Bất chợt, đầu anh ấy đau như búa bổ, ngay lập tức Tiêu Viêm ôm lấy đầu mình và hét lên trong đau đớn. Sau đó, một luồng ánh sáng lóe lên, Tiêu Viêm đột nhiên xuất hiện ở tại một nơi u ám, trước mắt anh ấy là rất nhiều người của Hồn Điện. Giờ khắc đó, hai mắt Tiêu Viêm đỏ ngầu, anh ấy như bị mất thần trí gầm lên quát: Hồn Điện, hồn tộc, ta phải lấy mạng tất cả các ngươi. Lời Tiêu Viêm vừa dứt, trọng xích đã liền xuất hiện trong tay, ngay lập tức anh ấy đã liền lao về phía đám người Hồn Điện kia mà đánh. Chỉ trong nháy mắt, dưới cơn thịnh nộ của Tiêu Viêm, từng bóng ảnh cứ thế bị đập cho tơi tả, mỗi lần vung trọng xích lên lại có một tên bỏ mạng tại chỗ. Giờ khắc ấy, Tiêu Viêm như hóa ma, trong miệng liên tục gầm thét rồi vung trọng xích tán loạn đập tan từng đạo thân ảnh đang lao tới mình. Vừa hành động, Tiêu Viêm vừa gầm lên quát: bỏ mạng cho ta, bỏ mạng hết cho ta. Dứt lời, từng tiếng nổ ầm ầm lại một lần nữa vang lên hết sức lạnh lẽo. Thế nhưng, đang chiến đấu thì vô tình từ trong nạp giới trên tay Tiêu Viêm, một luồng khí xanh đột nhiên trào dâng rồi bay thẳng vào mi tâm Tiêu Viêm. Tức thì, anh ấy lập tức tỉnh táo trở lại, ảo cảnh vừa rồi cũng liền biến mất. Đến đây, Tiêu Viêm mới giật mình hiểu vừa rồi mình đã bị lạc lối thì lẩm bẩm nói: không hổ là Bồ Đề cổ thụ, loại ảo cảnh chân thật như vậy mà cũng có thể tạo ra, khiến cho người ta không thể nào phát hiện. Nói xong, Tiêu Viêm liền hít sâu một hơi rồi nhìn vào cái cây khô héo trước mắt. Và liệu rằng tiếp theo Tiêu Viêm sẽ làm gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!